Bây giờ mẹ sẽ phỏng vấn con bố Quyên nhá. Thì giờ cho mẹ hỏi bố Quyên kêu gồ đáng có. Bố Quyên kêu gồ đáng. Con nó ngủ đấy, bố kéo đáng có. Bố kéo đáng này. Rồi đó. Soka. Kéo đáng ngựa. Bố kéo có dai không có? Kéo đó, kéo ngắn hả? Kéo lại mày coi cái đó. Bố Quyên kêu gù đáng. Con gãy.